Xin chào thành phố biển xinh đẹp Hạ Long. Mời các bạn đến với công trình gỗ đặc biệt với view triệu đô từ núi ra biển hòa cùng thiên nhiên hùng vĩ. Hãy cùng chúng tôi khám phá lầu trà nằm trong khuôn viên biệt thự mang đậm nét Á Đông, hồn Việt và tìm hiểu về nét đặc trưng của công trình trong văn hóa trà đạo. Lầu trà là một phần quan trọng trong văn hóa trà đạo Á Đông. Với kiến trúc đặc trưng mang đến không gian đậm chất truyền thống kết hợp với sự tinh tế của gia chủ cùng đội ngũ thi công thiết kế. Lầu trà này không chỉ là nơi thưởng thức trà mà còn là biểu tượng của sự yên bình và cân bằng trong cuộc sống trong khuôn viên biệt thự sang trọng và đẳng cấp. Lầu trà là một tác phẩm kiến trúc gỗ độc đáo, với chất liệu gỗ quý lim lào càng tôn thêm vẻ đẹp trường tồn cùng thời gian. Với những đường nét kiến trúc, đục chạm mềm mại và tỉ mỉ tạo nên một cảm giác thanh nhã và thư thái. Một trong những điểm đặc biệt nổi bật của công trình là hệ kết cấu mái của lầu trà, được lấy cảm hứng từ truyền thống, nhưng đồng thời cũng kết hợp một số yếu tố kiến trúc cách tân mang tính sáng tạo và mới mẻ. Nhờ sự hòa quyện này, công trình mang đến một diện mạo tổng thể độc đáo và thu hút sự chú ý. Kích thước chiều dài 8,5 m, lòng nhà 6,4 m, gian giữa 3,9 m, hai gian bên 1,3 m và hiên chạy xung quanh 1 m. Điểm nổi bật của công trình với hàng cột cao hơn 4 m cùng chiều cao đỉnh nóc 6,4 m tọa lạc bên khu vườn Nhật đẳng cấp càng làm tăng thêm vẻ đẹp thanh nhã của công trình. Với không gian mở mang đến ánh sáng và gió biển tự nhiên cho không gian bên trong. Điểm nhấn công trình với 8 bức vách bình phòng hai bên, khi mở người thưởng trà có thể ngắm nhìn thiên nhiên hùng vĩ và thư thái tâm hồn. Cũng có thể đóng lại để tìm cho mình một không gian yên tĩnh, riêng tư. Bước vào bên trong, chúng ta cảm nhận được sự tĩnh lặng và yên bình của không gian này. Các vỉ gỗ được chạm khắc tỉ mỉ, tinh xảo với những họa tiết, hoa văn truyền thống trong những bộ sưu tập biểu tượng hồn Việt của gỗ Giang. Gỗ hoàn thiện màu cổ truyền thống theo kỹ thuật riêng. Hệ tam sơn và bình phong được đục chạm hai mặt tinh xảo kết hợp với nghệ thuật chạm lộng, kênh bong. Đó là sự kết hợp hoàn hảo giữa kiến trúc và tay nghề người thợ từ làng nghệ mộc cổ truyền nghìn năm Tràng Sơn, Câu Đầu, Quá Giang, Xà Nách, Con Giường, Nghé, bày được những bàn tay tinh hoa thổi hồn với những đường nét đục chạm, cùng với đó là sự gửi gắm biết bao tâm huyết, kinh nghiệm giữ nghề của cha ông. Lầu trà, một công trình gỗ độc đáo, nơi hòa quyện giữa nét đẹp Á Đông, hồn Việt. Đây là sự lựa chọn lý tưởng cho những ai muốn tìm kiếm sự thanh thản và tận hưởng vẻ đẹp của thiên nhiên. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng chúng tôi trong hành trình khám phá công trình gỗ truyền thống. Hãy liên hệ với chúng tôi để có thêm thông tin chi tiết.